người ta quay từ từ mướn luôn giữ trâu rồi phải không? Hơi ghê khán giả kìa, nhóc luôn kìa, ngồi ghê kìa. Rồi quay khán giả là Thành. Đó, rồi. Kìa. Lộn. Đó. Trời ơi. Trời ơi. Chết mẹ đi. Yeah. Đó, cái lớp dãy nó từ từ nó xù lên mấy bạn. Đó. Thấy không? Xù lên này kìa. Giống như cái kiểu giống như cá sáu mỡ vậy ha. Xù lông á. Con này xù dãy. Đó. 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 Rồi, xin chào anh em nha. Đây là nhà chào của mình. Em. Nay là mình về quê ăn lễ các bạn ơi. Cái này là quê nội của mình. Còn cái chỗ trên kia là cái chỗ khác, chỗ mình ở mình làm thôi. Rồi giờ đây là đâu em? Anh đi xuống đây anh cũng không biết đây là đâu luôn. Đây là ở đâu? Đây là nhà tôi dưới đâu. Anh em nha, nhưng mà bây giờ hôm nay là mình về đây là ngày lễ rồi. Mình làm về ăn lễ thôi, nhưng mà ở dưới đây là chắc đi mua gà vịt gì chứ thì chắc không có gà vịt gì đâu. Mình nhà không có gì hết trơn á. Rồi mình làm mình đi câu cá nha các bạn. Câu cá tư tượng chiên xù, món ăn đặc sản miền Tây. Cá nhà em luôn hả? Không phải, cá là nhà mình làm câu cá. Mình qua nhà cá bên nhà ông anh của mình. Ở bên sát bên nhà bên đây nè, không có cá nhưng mà bên đây chắc anh em mình chắc không có câu đúng không? Bỏ nghề mấy bạn. Bỏ nghề đi, bỏ nghề câu tiếp kia tới quải quá. Thôi vì giờ mình dẫn mấy bạn đi qua cái nhà của anh mình nha. Anh câu cá. Anh sẽ câu giùm mình một con cá. Đi thôi các bạn ơi. Đây, đi thôi các bạn ơi. Đi thôi, đi câu cá thôi. Cái nhà đó, cái nhà bảo viện bên kia là nhà bên kia của anh của mình sao mình qua bên đó mình sẽ câu các bạn. Đây cái đường đi qua đó nè. Đây anh em mình đi qua bên đó. Hy vọng là mình sẽ câu được một cái con cá từ từ ha. Đúng ra cái từ từ mình mua ăn cũng được nhưng mà mua ăn không ngon các bạn, mua người ta nuôi cậu mà. Đây là nhà nuôi cơm cho nên là cá nó rất là sạch, ăn rất là ngon. Đây. Ngon qua bên đó. Ngon sao không ngon? Chưa câu được sao biết không? Thôi. Mình đi qua bên đây nữa. Thôi mình tôi nha các bạn. Lấy bánh mì hả? Câu bằng bánh mì hả? Đúng rồi, câu bằng bánh mì. Bánh mì là thầy chùa. Thôi mình đi câu cá ăn lễ hai anh em ơi. Cá sợ cực cái giờ bắt chó mần cho rồi. Chó chuồng sẵn rồi. Hai mần chó các bạn. Cái con này sủa dữ thiệt chứ. Con này dữ lắm á. Ở đây cái ao này nè. Cá và còn mình câu cá các bạn ơi. Thôi phải chưa nói. Đây cái ao này đây. Đấy, cái lưới kéo mẹ lẹ khỏe. Con ngô cũng được mà. Kia Thấy, câu nó vui. Ủa cá gì dưới đây? Đúng không? Lấy cái lưới kéo đứng ở đây, đứng ngồi ở trên này, người đứng mà lùa vô nó một lưới. Rồi. Đây là đây nhà nha các bạn. Đâu có phao đâu. Gió. Không có phao hả? Trời ơi, câu kiểu kiểu nhà trời. Yeah. Bánh mì đi em. Mì đâu, bánh mì hiệu quả đây. Trời. Để câu không hết thôi cho nó thằng Thành nó ăn. Bữa bắt ốc ở đâu hả? Bắt dưới vuông kia kìa. Còn cái vuông dưới kia nữa. Ở dưới rộng lắm. Ở dưới mẫu mấy hai mẫu. Chắc hơi bị hấp dẫn hơn rồi. Có. Có này. Được rồi. Này thả xuống vụ nó lại mọi người ơi. Nắng nó đi lại đẳng, vụ nó lại đây.
chắc ăn 3 cái thải xuống no chứ không có ngầu. Cái này dư ngồi dữ lắm rồi đó. Thường chưa có ấy mà chưa có trâu mà đi mua lưỡi cày. Người ta quay tới Đi trâu cá để bắt được cá. Mướn luôn giữ trâu rồi phải không? Nó muốn luôn giữ trâu rồi. Rồi hơi ghê khán giả kìa, nhóc luôn kìa, ngồi kia kìa. Rồi quay khán giả là Thành. Đó, lòi. Kìa. Lớp. Đó. Trời ơi. Trời ơi. Đổi điểm mà hai. Ồ, giải xuống cho lẹ đi. Rồi đếm. Phải không? Kéo lên đó, cũng như đây cũng biết này. Hỏi tôi điểm mà mọi người, cái này không có rồi. Như Lệ nó biết mà nó trốn nó ăn nhậu xỉn sai hết là gì rồi. Đi, bà với ấm đi. Đổi điểm. Trời ơi, cái này là gì các bạn? Cây cầu truyền thống. Trời ơi. Cái này là ngon lắm luôn nha mọi người. Nó mát lắm luôn á. Nó hiện tượng tắt ngang, dính ngang. Nè bạn. Nhúc cái tay. Má giật lên con cá dầu. Cái giò lấy không Thành? Cái lưng cái giò nè. Đâu? Đi này là đi chống không các bạn ơi, đi nuôi thả xuống vài con ăn thôi à. Không có nuôi bằng thức ăn luôn, nuôi bằng rau gì kia rồi mình phụ phẩm rồi mình cơm này kia, cơm nguội rồi mình ăn hết, mình thả xuống đây nè. Đó. Cái gì nổi vậy trời. Mình rau muống hay gì đó mình rau ăn hết dục nó mà. Không có thức ăn nha. Cá bao sạch. Cây các bạn. Nó nhỏ rồi, cá nghe không ăn các bạn. Chết mẹ đi. Yeah. Con này cũng được nè. Được rồi, quá ngon luôn rồi. Con này vừa ăn nè. Được rồi, quá rồi. Có một ăn lễ rồi bạn ơi. Mình tưởng xong phim chưa? Rồi. Ok ha. Ok rồi. Quá đã. Đó thôi. Hết sảy á. Đi. Yeah. Có mồi rồi bạn ơi, có mồi rồi. Yeah. Nãy giờ mình tưởng đâu bây giờ mình quất rau sẵn không. Cái này là biết sao không, này không phải là ao nhà mình, cho nên là ao nhà của anh này nè, cho nên là mình phải nhờ anh câu giùm chứ mình không có câu được. Hôm nay cũng cá này cũng thành ha. Quá ngon rồi. Quá đã. Lấy được gốc đâu. Yeah. Nè con cá đó bạn. Yeah. Đây là lính của Khương Tử Nha, câu dính luôn. Có mồi các bạn. Trời ơi, té mỏ luôn rồi. Con này được ha. Con này được phải không? Con này được rồi ha. Con này là ăn lễ luôn, quá ngon rồi. Mời các bạn. Tay mình các bạn. Chiếc dép luôn á, nó bộ chiếc dép luôn nè. Còn chiên chiếc dép chân chung luôn.
Vô. Con này ăn chút xíu là hai thằng có thể giành lộn luôn á. Yeah, có mồi vậy các bạn ơi. Có con gió nữa. Quan trọng là quay cái cảnh câu thôi à, chứ còn cá thì nó không có quan trọng. Vui. Con mồi. Yeah. Tưởng ra về ăn lẻ ăn chay luôn chứ. Đâm nước mắm sẵn rồi. Đâu nước mắm sẵn đâu không à, kiểu giống như là Đâm nước mắm sẵn, mua dao sẵn. Rồi, chiên cá mấy bạn ơi. Khói quá khói. Trời ơi, nó chết không nhắm mắt luôn. Nó cũng cay cú dữ lắm là gì mà nó chết không nhắm mắt luôn nè. Không luôn. Ừ. Nó hửi mùi khói nó nhả không. Giờ bạn để làm thà để ở đây. Bắt cái bếp rồi lên nha hả? Khói mấy bạn ơi. Chậm bằng bếp củi nha. Truyền thống. Để cho nó khô nước trong chảo rồi mình chế dầu vô, bỏ cá vô mình quất thôi. Không có gió luôn không đỡ. Trong còn gan đậu phộng nữa kìa. Lâu à. Đi ngủ rồi bên nội. Món nào ra món đó đây. Xanh nghe người ta nói chiên cái này muốn không văng thì ta lấy sát chanh lên cái vỏ cá không ta? Cái gì? Không biết à, vụ đó không biết à. À da. Ăn khang. Khô chưa? Chảo khô chưa? Khô rồi, còn miếng hả? Miếng nước à, để vô nó làm nó văng cùng với luôn á. Cổ vô. Cá tao tưởng chiên xù, trời ơi nãy giờ chưa khui chay thì nó hỏi cháy chảo luôn. Lo nói không à. Chứ cô chú ấy nói trời bấm không lẽ khui xong bàn bắn béo lên á. Vô. Chuyện cái này là phải chế dầu cho nó nhiều bạn ơi, chứ mới ngon. Khói rồi. Da. Như hút vép luôn các bạn. Trời ơi có dữ vậy. Như hút vép luôn nha. Này mà chơi hết chai luôn quá. Rồi đây, chiên cho cá cho nó ngon đi. Nửa chai thôi. Con dê nó kêu rồi. Chiên nhiều đi cho nó ngon. Rồi, làm thợ như đó đi, thiếu đủ tính sao. Làm như cái chảo dầu sôi sùng sốt. Đầu bếp ngàn sao lại chỗ tài nha các bạn. Ê, bữa nào ông nấu tôi ăn bữa ông nội. Tôi nấu không vậy? Trứng luộc trứng chiên muốn về muốn cái nào? Trời ơi, cái giá sao dẫn dữ nè, bé lắm đâu. Rồi đủ rồi, chuyển thôi. Khỏi quá mấy bạn ơi. Có dữ vậy nè. Này đăng cái clip này lên chắc mấy cái đạo diễn phim mướn mình luôn á. Sao hả? Làm hiệu ứng rồi khói khói lửa. Tụi mày làm gì khó dữ hả? Rồi. Chiến su. Mình thử dầu có sôi chưa nha? Chưa sôi. Mình nhúng cái tay mình vô mình biết chở lên chín, còn cái cùi không chắc nghĩa là chín là ngon rồi. Cái cây củi bự bự mới được. Nó riu á. Nè cây củi nè. Cái này cái gì? Cây củi đó. Cái này cái chổi ông nội ơi. Cái chổi ông nội ông quất cái không biết nói gì luôn. Vô. Gần sôi rồi các bạn ơi. Này phải để nó sôi kìa, chiên nó mới ngon, còn không sôi là chiên một hồi nó dính thấy gốm luôn á. Đừng chiên xù nha. Đây nắng dưới người ta. Đó. Nước luôn quá, nước quá. À da. Đổ nhiều đâu. Thôi chưa? Cá vô cá ơi. Nhẹ nhẹ thôi. Khoan con nó. Được rồi. Thôi được rồi. Còn nước quá mấy bạn ơi. Con cá nó còn nước. Wow. Ủa nó xù lên kìa mọi ơi. Chiên xù mà không xù.
Nhiều rồi, chiên xù bột đâu. Rồi cái này bị thiếu rồi, cái này bị chiên thiếu miếng dầu rồi. Chẻ lưng ha. Chẻ lưng cho nó mau chín cái xương sống. Cho nó giòn. Kinh nghiệm của đầu bếp năm sau truyền lại nha các bạn. Trời ơi, tôi bắt trước không đó ông nội ơi. Nằm á. Cái dầu rồi, cái chảo vậy mà chiên không đủ hết chưa? Người ta trong nhà hàng là người ta chiên con cá, để nó kẹp con cá, bỏ con cá lên như này. Chiên đứng à? Ừ, chiên đứng. Ở nhà hàng á, mấy nhà hàng mà ở miền quê miền Tây sông nước rồi đó. Nhà hàng chiên cá đứng mà mình chiên cá nằm. Chiên bằng cái nồi á. Đã lắm. Mình lên đó cái giá một lúc dầu. Lấy đồ múc dầu chế vô đây nha các bạn. Chế lên mặt nha. Tại cái chảo hơi nhỏ. Chế lên mặt trên. Thấy chảo lại là hợp lý á. Ấy, múc lên chút xíu cho nó cứng xong mới ấy. Vậy đó. Đó. Mình thấy mấy người ta chuyên nghiệp á là giống như cái chảo nhỏ là buộc mình phải làm vậy nè. Không canh cái mặt sau khác ngạt luôn. Chuyên khác nhỏ đâu. Đó, cái lớp dãy này từ từ nó xù lên mấy bạn. Đó. Thấy không? Xù lên nè kìa. Giống như cái này kiểu giống như cá sáu mỡ vậy ha. Xù lông á. Con này xù dãy. Đó. Đó. Đã hơn. Ôi. Cái thường sống rồi. Ôi. Lạ luôn. Kìa. Rồi nó chóc cái da ra luôn rồi. Vậy? Ôi. Nó xù cái da cái. Hôm qua để trả bể mới được. Ôi. Chở bệ mấy bạn ơi. Rồi xét đen. Cái đuôi. Chế lên cái đầu nó lâu chín lắm á. Dính cái mỏ rồi nè. Thấy cái lưng thấy chín nè, sợ trong cái xương sống nó còn sống. Chưa chín đâu. Cái vậy chứ chưa chín đâu. Chế không bụng máu không đúng không? Đó. Hấp dẫn cho mấy bạn. Cái này có nắng chắc đẹp ha. Đẹp. Rồi thôi 2-3 cái giá vậy. Hả? Rõ không? Ủa sao nó bị tối rồi, nó bị che cái vách rồi. Để cái bóng á. Sao nó không quay qua đây nè? Đâu có, tối gì đâu. Bị tối á. Không có tối, không tối. Rồi mày ngon luôn á, mày giỡn đâu nha. Không đùa được đâu nha. Mày không thoát được đâu con trai. Tôi bi không tình yêu.